Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ qua một cái file kế tiếp, tìm hiểu về vấn đề bảo mật khi mà mình code ở trên cloud ha, để tránh bị lộ những cái mật khẩu hoặc là những cái thông tin nhạy cảm trong những cái file mà mình upload lên. Ví dụ upload lên Git, upload lên trên Amazon ha. Thì đơn giản thì mình sẽ làm 3 cái bài lab. Thì mình sẽ hiểu được cái bài này thôi, cái mục tiêu của bài này. Bài lab thứ nhất, mình sẽ sử dụng là hardcore ha, mình sẽ lưu mật khẩu ở trong cái biến môi trường. Khi mình triển khai một cái server Node.js ha, đại khái vậy. Thì lúc đó mình sẽ thấy nó nguy hiểm như thế nào. Sau đó mình sẽ sử dụng một cái dịch vụ của Amazon, đó là SSM. Và một cái dịch vụ thứ ba là Secret Manager ha. Ở đây mình sẽ có 3 bài lab. Thì cái bài lab 2 và bài lab 3 nó sẽ giúp mình phân biệt giữa hai cái dịch vụ này nó có ưu nhược điểm gì ha. Rồi, ok, mình sẽ vô bài lab đầu tiên. Mình sẽ sử dụng Node.js ha để mô phỏng cho 3 cái bài lab này. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo ra một cái máy EC2. Rồi, mình chuẩn bị cái này ha. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị cái security group, mở thêm cái bọt 3000 bên cạnh cái bọt 22 ha, để một lát nữa mình có thể SH vô. Rồi, mình cũng vô đây ha. Đây coi mình còn bao nhiêu tiền. 120 đô mà mình mới xài có một chút xíu mình làm mấy phase rồi nhưng mà rất là ít tiền ha. Mình sẽ để dành đó, mình sẽ làm những bài lab mở rộng hơn sau này, ví dụ K8S đó. Rồi, ok, chúng ta sẽ search cái dịch vụ EC2 ha. Rồi, mình sẽ tìm tới security group. Rồi, các bạn có thể lựa cái security group nào hoặc là tạo mới thì các bạn ha. Thì ở đây mình sẽ sử dụng là cái lab security group 1. Rồi, mình sẽ mở thêm cái bọt 3000 ha. Ở đây mình mở rồi nè. Đây, mình sẽ mở thêm một cái bọt 3000 anywhere ha. Đó, để sử dụng cái Node.js. Ngoài ra thì có cái bọt SH22 đó. Cái hướng là inbound ha, là cho phép từ internet đi vô đó. Thì nó sẽ chia gặp được cái bọt 3000 và bọt 22. Ok, rồi mình sẽ sử dụng cái này ha, lab SC1 đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái máy ảo EC2. Rồi mình sẽ launch lên ha, launch. Rồi mình lên lab đi. Ok, rồi mình sử dụng Amazon ha. Rồi mình sử dụng con T3 này luôn đó, con này free tier. Rồi username để lab domain SH vô là EC2 gạch giữa user ha. Còn cái password mình sẽ dùng cái key đó. Rồi đây, mấy bạn có thể tạo mới cái key ha. Mình đây mình có sẵn cái key, mình sẽ dùng lại luôn đó. Rồi tới phần networking, mình edit ha. Rồi mình chọn cái VPC của mình, bây giờ mấy bài lab trước thôi. Rồi subnet mình sẽ chọn public ha đó. Public. Rồi mấy cái này là những bài lab trước mình đã làm rồi, nó còn ha đó. Còn mấy bạn mà chưa làm thì các bạn cần tạo cái subnet, rồi tạo cái routing table rồi này nọ ha. Thì mấy bạn có thể tìm là những bài lab đầu tiên, phase 1, phase 2 rồi đó thì nó sẽ có ha. Rồi mình sẽ assign cái IP internet cho nó ha, cái một IP public vô. Rồi security group hồi nãy mình đã nói ha, mình sẽ chọn cái lab S1. Nó có mở bọt 3000 sẵn và bọt 22. Rồi ok, rồi mình lên xuống ha.
Rồi đó, sau khi đã có rồi, cái máy nó chạy lên thì mình sẽ tiến hành mình cài cái Node.js cho nó ha. Rồi mình đợi chút xíu cho nó start lên ha. Rồi mình sẽ sh vô đó. Rồi, mình cần lấy cái IP của nó ha. Đây IP của nó nè, mình copy dạng vô đây. Rồi user là ec2 gạch user rồi cộng. Rồi tiếp theo mình sẽ cần browse tới cái file cái key mình download về ha, credential. Rồi mình browse tới. Rồi đây là mình đang ở Singapore, chọn này. Rồi open. Rồi mình đã vô lúc đó ha, mình sẽ chỉnh cái font lên 16 đi cho nó to chút xíu dễ nhìn. Rồi 16. Rồi đây là con EC2 của mình ha. Đó. Đấy con này đấy. Rồi tiếp theo mình sẽ tiến hành mình cài Node.js. Mình sẽ chạy update để install cái Node.js ha. Rồi sau đó mình sẽ kiểm tra cái version hai cái này. Ok, rất là nhanh. Rồi mình đã có ha, cài thành công. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái thư mục Security Lab. Giờ mình sẽ cd vô đó luôn ha. Rồi mình đang ở trong Security Lab nè. Rồi mình sẽ edit. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình cài cái gói address vô ha, và dot environment đó. Rồi mình sẽ cài hai gói này. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái bài lab thứ nhất ha. Coi như là mình đã xong cái phần chuẩn bị. Rồi mình sẽ vô cái bài lab thứ nhất. Đó là mình sẽ store một cái mật khẩu ở trong cái file biến môi trường này ha, env này. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ vi rồi mình sẽ dán nội dung này vô đây. Rồi mình có key value ha, key là db password nè, value của nó là super secret password ha, key này là secret đó. Rồi mình có hai cái key value này. Rồi giờ mình lưu lại. Rồi mình đã có cái file env tại đây ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra cái file app.js ha, cái file chạy của mình đó. Đó. Tại sao là mình biết nó là app.js ha, là do cái file edit này mình tạo ra. Đó. Rồi ok. Nào mình sẽ tiến hành bây giờ ChatGPT nó format hình lại cho mình ha. Rồi mình insert cái đoạn code nó sẽ sử dụng cái file cái thư viện .environment là liên quan tới cái file chấm environment đó, có chứa hai cái key value trong đó đó, và nó sử dụng cái address là hai cái mình download về nãy đó. Đó. Rồi nó sẽ lấy password cho nó ha. Đó. Và nó sẽ show lên màn hình cho mình. Đó.
nó show ra cho mình là cái dòng đầu tiên là lab 1 nè, và cái password ha, nội dung của cái password, và nó sẽ mở cái bot 3000 để chạy cái web server này ha. Rồi ok, mình sẽ nhờ các sĩ đột phá lại ha. Rồi copy, mình chỉ nhấn vào đây. Rồi ok, giờ mình tiến hành mình sẽ chạy nó ha. Đó, dùng cái này để chạy cái bài app.js. Rồi nó đang chạy background ha, đó nó đang chạy background, đang lắng nghe bot 3000. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái IP bao nhiêu ta. Rồi đây ha, open nó luôn. Rồi bot 3000 ha, bot 3000 HTTP chứ không phải HTTPS, HTTP đó. Rồi mình đã thấy là nó in ra cái mật khẩu ở trong cái file .environment, đúng không? Đó, super secret password đó, là cái file trên đây đó, đây nè, nó in ra cái db password này ha. Đó. Đây nè, đó lab 1 password là 2 chấm là cái này nè, đó nó gọi ra đây nè, đó cái biến trong đây, đó, cái biến trong đây nó gọi ra đây nè, lab 1 nè, password 2 chấm nè, đó. Rồi bây giờ mình sẽ nhận thấy là nó rất là nguy hiểm, đúng không? Đó, ví dụ mà ai mà hack vô được đó, cái máy của mình là họ có thể show được cái mật khẩu đó. Ví dụ cái mật khẩu là nó quan trọng về database, mật khẩu root hay gì đó ha, thì nó rất là nguy hiểm, đúng không? Đó, hoặc là mình push lên trên cái GitHub đó, thì ví dụ ai mà có vô được GitHub mà họ build về, họ clone về, thì coi như là mình sẽ bị leak toàn bộ cái mật khẩu mình lưu ở trên đó. Đó rất là nguy hiểm, đúng chưa? Đó rồi bây giờ để khắc phục cái nhược điểm này thì mình sẽ sử dụng một cái dịch vụ của Amazon đó. Đó. Rồi mình sẽ qua cái bài đó thứ hai mình sẽ sử dụng cái dịch vụ Amazon gọi là SSM đó, Parameter Store đó, nó sẽ lưu cái key value ở trên cái dịch vụ của Amazon, và mình sẽ cần một cái policy và một cái role để có thể đọc được cái này rồi xuất ra màn hình ha. Đó, khi nào cái máy EC2 nó gọi thì nó sẽ xuất ra màn hình, nó lấy xuất ra màn hình đó, ví dụ EC2 mình sẽ tạo cái role đó, để có thể truy cập được cái service này ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành. Rồi bây giờ mình sẽ tìm thấy cái dịch vụ này ha, SSM. Mình sẽ vô parameter tool rồi hay cái parameter. Rồi quay lại đây, search SSM ha. Đó, system manager. Rồi mình sẽ vô parameter tool rồi đây, rồi kiếm cái parameter tool. Đó, parameter store ha, parameter store. Rồi nó hơi sai chữ chút xíu ha, parameter application tool và parameter store, đó nó hơi khác cho một chút ha. Rồi mình bấm vô đây. Rồi diễn giải trong tài liệu bị sai chút xíu. Ok, mình create parameter. Rồi mình sẽ tạo một cái key đó. Đó. Cái key là mình đặt tên thôi, ví dụ như production db, password của db đó. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng standard ha, mình sẽ sử dụng secure string đó. Rồi ba cái này nó khác nhau gì, ba cái này nó khác nhau gì, ở đây mình có giải thích đó.
string là nó sẽ không có mã hóa đó. Còn string list nó cũng không mã hóa luôn, nhưng mà nó chứa nhiều cái chuỗi trong đó ha. Ví dụ cắt giao bằng một dấu phẩy đó. Nó danh sách nó nhiều chuỗi ghép lại với nhau, cắt nhau bằng dấu phẩy. Còn skill string là nó có encrypt ha đó, nó sẽ sử dụng mã hóa 256 đó. Ok rồi, mình đã chọn skill string đó, value là cái mật khẩu của mình đó. Rồi ở đây là mình sử dụng my current account luôn ha. Bây giờ mình sử dụng cái KMS mặc định của Amazon đó. Thay vì mình tạo cái mới ha, mình không cần phải custom đó, mình ở đây mình lab mình sử dụng default luôn đó. Rồi các bạn là lưu ý chỗ này ha. Ví dụ mình tạo mà custom ở đây thì cuối bài lab mình phải vô cái KMS mình tìm cái custom key mình tạo ra để mình xóa ha. Còn nếu mình sử dụng cái default của Amazon đây thì mình không cần xóa đó. Đây nè, mình giải thích sơ chỗ này nha. Đó, mình sẽ tìm cái dịch vụ KMS, Key Management Service nè. Đó, Custom Manager nè. Đó. Nếu mà mình tự tạo ra cái custom cho mình thì mình phải xong bài lab mình phải vô đây mình xóa. Còn nếu mình sử dụng cái của chính Amazon nó có sẵn thì mình không cần xóa ha. Cái này của default của system. Đó. Ở đây mình sử dụng là SSM. Đó, mình đang sử dụng cái này nè ha. Đó. Mình đang sử dụng cái này có sẵn của nó. Ok ha. Đấy. Mình có thể đọc cái policy của nó ha. Đây, đó, ví dụ vậy. Đó. Rồi. Ok, value. Cái này là giá trị của cái mật khẩu, là như mật khẩu mình đặt là gì á? Mật khẩu của cái này nè. Đó, cái này là cái key. Cái này là cái value. Rồi. Create. Rồi, mình đã có ha. Rồi. Tiếp theo. Bây giờ mình sẽ tạo cái policy, một cái policy custom để mình giới hạn lại những chỗ mình cần thiết thôi. Mình không cho nó lựa những cái policy nó có sẵn ha. Đó. Với lại ở đây cái ARN nó cũng bị khác rồi đó, đúng không? Đấy, ví dụ này mình đặt cái parameter khác thì mình phải sửa lại chỗ này đó. Cái account ID này là cái gì? Đó, cái account ID này là cái con số cái này nè. Đó, con số account ID đây nè. Account ID đây, đó là nha, mình phải thay vô đó. Đó, mình phải thay vô đây ha. Đó, cho phép đó, action cho phép tới cái get parameter được lấy cái parameter ở trong cái result này ha. Đó. Rồi mấy bạn mà ở một cái region khác thì mình sẽ xem lại ha, chỉnh lại cái này. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ copy cái này. Đó. Và mình sẽ nhận ChatGPT nó bảo quán lại. Đó. Và nó sẽ thay cái account ID cho mình luôn ha. Account ID. Đây, mình copy account ID. Rồi. Rồi. Ok, rồi mình copy cái này. Copy. Rồi, bây giờ mình sẽ qua policy là trong IAM ha. Đây. Policy. Rồi. Mình sẽ create một cái policy theo ý của mình ha. Rồi mình sẽ chọn đây là JSON nha. Đó. Rồi mình xóa của nó đi. Dán cái của mình vô. Rồi mình thấy nó báo lỗi vậy ha. Báo lỗi vậy chưa? Ok. Rồi, next luôn. Rồi mình đặt tên. Đó. Tên. Đó. Đây là đặt tên này. Rồi. Rồi, create. Ok. Mình chọn custom manage là mình sẽ thấy nó ha. Đó. Cái này do mình tạo ra. Đó. Rồi. Rồi, policy này đó là nói gì? Nó cho phép đọc cái parameter corruption DB password đó, và không được đọc những cái parameter khác đó. Mình fix cứng cái này luôn cho nó. Rồi bây giờ mình sẽ gán cái policy đó vô trong cái máy ảo của mình ha.
Rồi bây giờ mình sẽ quay qua cái máy ảo EC2. Rồi mình mở 2 tab đi ha cho nó dễ. Tại một lát nữa mình phải tạo cái role nữa. Rồi mình vô instant. Rồi mình chọn cái máy ảo của mình ha, bấm chọn nó, vô action, security, I am role. Đó. Đó, bây giờ chưa có đúng không? Tại vì mình chưa tạo cái role. Đó, bây giờ mình phải tạo cái role thì mới được ha. Rồi vô role nè. Rồi mình sẽ create cái role. Đó. Rồi mình sẽ chọn EC2. Đó. Rồi next luôn. Rồi mình sẽ tìm tới cái role hồi nãy mình tạo, cái policy đã mình tạo á, custom manage. Đó, mình sẽ thấy nó, mình chọn nó ha, next luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đặt tên cho cái role. Rồi bây giờ đặt tên này. Rồi ok. Rồi create. Rồi lúc này bên máy EC2 mình mới thấy nè nha. Phải bắt lại can refresh. Rồi có rồi ha. Đó mình chọn nó, update. Rồi như lúc này là máy ảo này của mình, cái máy lab này nó đã có quyền nó đọc được cái parameter production DB password ha. Nó đọc được cái parameter đó để nó lấy về cái giá trị là hồi nãy đó. Đó. Rồi bây giờ mình quay lại cái SSM chút xíu ha, SSM để mình xem nó mã hóa. Đó. Hồi nãy mình quên có cái mã hóa của nó. Đó. Store. Rồi mình bấm vô đây ha. Đây nó mã hóa cho mình nè. Mình muốn show rồi mình phải bấm vô cái show này ha. Bình thường nó mã hóa cái value này của mình. Đó. Giờ mình edit đi. Đây, hồi nãy mình nhập vô nè. Sau khi nhập vô xong nó đã mã hóa cho mình luôn nè. Đó ha. Đó. Hồi nãy chỗ này là của mình là plan test đúng không? Đó, thì giờ thành những dấu chấm tròn. Rồi, ok. Rồi. Bây giờ cái máy ECU mình đã có thể đọc được cái value của cái parameter đó rồi ha. Rồi tiếp theo. Bây giờ mình sẽ cần chỉnh sửa lại cái file Node.js ha. Rồi, trước khi đó là mình phải cài thêm một cái thư viện của Amazon lên cái máy EC2 ha. Rồi mình phải cài cái thư viện này vô, SM vô. Đó, thì nó mới đọc được ha. Rồi đó, cái này dùng để cái gói này nè, dùng để giao tiếp với lại cái SM. Đó, nó cho phép đọc parameter store, ghi, đọc, skill string, gọi run. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sửa cái file app.js ha. Bây giờ mình copy cái này mình qua ChatGPT. Copy. Rồi copy. Rồi v đó. V app lộn. Rồi xả. Rồi lưu lại. Rồi trong file này là mình thấy là nó không còn gọi cái thư viện environment nữa đúng không? Nó chỉ gọi cái address thôi, nó không còn gọi thư viện environment nữa. Giờ nó sử dụng cái bucket hồi nãy mình đã đào về của SM. Đó. Để nó đọc cái parameter ra ha, đọc cái param này ra nè. Đó. Giờ nó sẽ in ra màn hình cái mật khẩu ha. Đó. Lab 2 đó. Rồi bây giờ mình có thể xóa được cái file environment rồi ha. Đó.
ls trừ la ha, ls trừ la đó, đó. Đây mình thấy cái file ẩn này ha, bình thường mình là l này mình không thấy đó, nó là file ẩn, nó có dấu chấm là file ẩn. Rồi bây giờ mình có thể mình xóa hoặc là mình đổi tên nó ha, ở đây mình xóa luôn chấm. Rồi ok, đã xóa rồi ha đó. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử coi. Rồi mình refresh lại đây ha. Quên mình chưa chạy, mình chưa chạy ha, mình phải run hết, chưa chạy. Rồi mình sẽ chạy nó ha. Rồi nó đã server running rồi nè. Rồi mình refresh lại trang web. Rồi lab 2 mình đã xong ha. Đó, nó là lấy cái giá trị ở trong cái bar router ở trên cái dịch vụ của AWS ha. Đó. Đó. Thì giờ mình những cái file mình up lên trên GitHub hay như thế nào đó thì mình không còn sợ bị lộ mật khẩu nữa ha. Vì mật khẩu nó đã lưu ở trên dịch vụ của Amazon. Đó. Đó. Bây giờ mình đã sử dụng, mình sẽ tạo cái role để nó đọc được ha. Đó. Đó, nó sẽ theo cái flow như thế này. Đó. Rồi nhưng mà nó tồn tại một cái nhược điểm là app phải gọi API ha. Đó, nó phải gọi cái API thông qua cái role này, nó gọi API rồi nó không có auto rotate được. Ví dụ như là muốn mật khẩu mình 30 ngày sau nó tự động đổi cái khác thì mình cũng phải vô cái parameter, mình phải sửa lại ha, manual mình sửa lại thì nó hơi có nhược điểm chỗ đó. Thì cái nhược điểm này nó sẽ được hỗ trợ ở cái bản thứ 3, đó là mình sẽ sử dụng cái dịch vụ Secret Manager. Đó. Thì nó sẽ có chức năng là tự động rotate cái mật khẩu ha. Rồi bây giờ mình sẽ qua lớp thứ 3 để tìm hiểu cái dịch vụ này của Amazon ha. Thì cái dịch vụ ở cái SM này thì nó miễn phí, còn cái dịch vụ của cái Secret Manager này thì nó tính phí ha. Đó. Làm xong mình phải clean đi. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái dịch vụ Secret Manager lên ha, để mình tạo một cái secret. Mình sẽ store đó là cái mật khẩu lên cái dịch vụ này. Rồi chọn cái Secret Manager. Secret Manager đây ha. Rồi chọn nó. Secret đây, ở đây nó có giá nè, đó bao nhiêu tiền á tháng này ha. Đó. Rồi con API thì tốn bao nhiêu tiền đó, nó có nè ha. Rồi bây giờ mình sẽ new secret. Rồi ở đây là do mình chọn cái này, nó báo cái lỗi này ha. Đây là mình sẽ chọn order này. Rồi bây giờ mình sẽ key là password. Rồi mật khẩu đã này, ultra ha. Đó. Rồi next luôn. Rồi đặt tên ha. Y chang. Rồi next luôn. Rồi ở đây ví dụ mình muốn sử dụng cái dịch vụ mà tự động rotate cái mật khẩu thì mình sẽ on lên ha. Đó, nhưng mà để sử dụng cái này thì mình phải cần có lambda. Đó. Ở đây bài lab thì mình tạm thời mình không tìm hiểu chức năng rotate này. Đó, mình up đi ha. Rồi next luôn. Rồi
store được phép rồi, mình đã có rồi ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái policy để có thể lấy được cái dịch vụ này ra ha, sử dụng ha. Rồi mình sẽ tạo một cái policy. Policy create, mình chọn JSON ha. Đó. Rồi mình sẽ copy cái này, mình dán vô ChatGPT ha. Rồi nó sẽ cho phép lấy cái secret value ra nè của cái dịch vụ Secret Manager. Đó. Đi sụt là sao luôn ha, tất cả. Rồi, copy. Rồi policy name mình đặt tên ha, tên này đi. Ok, rồi create. Rồi mình sẽ qua phần role ha. Nếu ở đây mình có thể tạo một cái role mới, nếu mình tạo role mới thì lát nữa qua máy EC2 này mình cũng phải làm cái bước là mình thêm cái role mới đi vô. Còn đây thôi, để cái thời gian thì mình sẽ sử dụng lại cái role cũ, nhưng mà mình attach thêm cái policy ở vô ha. Mình chọn cái role này. Rồi giờ mình sẽ, hiện tại nó đang có một cái policy này thôi, giờ mình sẽ attach thêm. Attach thêm policy mình mới tạo ra. Đó, secret nè, attach thêm nó vô, add thêm vô. Rồi đây mình đã có 2 cái rồi ha. Rồi ok, rồi tiếp theo mình sẽ cần chỉnh sửa lại cái file Node.js luôn ha. Giờ mình phải cần cài thêm cái gói để đọc được cái dịch vụ này. Rồi mình đã xong bước này, bây giờ mình cần phải cài thêm cái gói. Mình sẽ cài cái gói này vô. Rồi chục phút đã cài thì mình sẽ copy cái này để mình nhờ ChatGPT nó chỉnh lại cái file app.js cho mình. Rồi. Rồi mình sẽ quy cái file app này ra, xóa hết cái cũ đi để mình dán cái mới vô. Rồi thì cái này nó sẽ sử dụng cái gói thôi, gói Secret Manager thay vì cái gói SSM trước đó. Đó, nó chỉ khác vậy thôi. Đó, rồi nó đọc cái chuỗi string ra thôi ha. Đó, rồi nó sẽ hiện ra cái giao diện web lab 3 và cái password mới ha. Đó. Rồi mình sẽ run nó. Rồi bây giờ mình sẽ refresh lại trang web ha. Đây nó sẽ hiện lab 3 và ultra. Đó, lab 3 mật khẩu ultra nè. Ok. Đó. Rồi thằng Secret Manager thì nó sẽ hỗ trợ auto rotation. Đó, nó sẽ hỗ trợ version, nó sẽ hỗ trợ thêm những cái này. Đó. Ví dụ 30 ngày đổ password tự động. Đó. App không cần biết. Đó. Đây là một cái bảng so sánh. Đó. Giữa hai cái feature của hai cái service này với nhau ha. Đó. Giá đây rẻ hoặc là miễn phí nè, còn Secret đã mắc hơn ha. Đó. Auto rotation nè, cái này không có, cái này có nè. Đó. Đó, và sân cơ bản này mạnh nè. Đó. Ok ha. Đó, đây là cái bảng so sánh. Đó. Rồi khi nào mình dùng cái nào ở đây mình nói ha. Còn đơn giản SMB nhỏ thôi. Đó. Mô hình nhỏ thì sẽ sử dụng cái Secret. Đó. Rồi dùng Secret Manager cái nào là version lớn nha, database credential. Đó. Có compliance. Đó. Có rotation bắt buộc ha. Rồi ok.
Rồi bây giờ mình sẽ cần phải Linux để không nó tính tiền mình ha. Rồi cái phần Linux này mấy bạn có thể dựa vô cái bảng này để mấy bạn tự xóa ha, còn không mấy bạn nãy giờ mình làm gì thì mình xóa thôi đó. Rồi cái phần này mình không có làm ha, để mấy bạn tự làm. Ok, rồi coi như cái bài lab mình cơ bản mình tìm hiểu về cái security của Amazon, hai dịch vụ SSM và Secret Manager đã xong rồi ha. Rồi hy vọng các bạn có thể hiểu được phần cơ bản về cái này. Rồi bye bye các bạn, hẹn các bạn ở cái bài lab kế tiếp. Bye bye.